Thực ra thì một mình anh làm theo quyết định của anh thì đơn giản thôi. Nhưng mà bên kia phía Vọng ấy, cô ấy muốn được sự chấp thuận của bố anh. Anh nên cho bố anh với bố Vọng nói chuyện trực tiếp với nhau. Em nghĩ là vấn đề sẽ được giải quyết này. Cưới nhau rồi cũng phải về sống cùng nhau. Vâng anh, em cũng biết là anh em mình yêu thương nhau ấy, nhưng mà em cũng muốn là có sự đồng ý của bố cơ.
hôm mình thấy hoa nở nhiều lắm. Hôm nay trời nó âm u với lại mưa phùn nữa sao nhưng mà nó nở ít thôi đấy. Có mấy bông nữa thôi. Để cái rổ xong lấy cái túi với cái ghế. Đâu đi anh ơi. Không biết về làm cơm nước hộ người ta không có thời gian đâu. Bác, đây mua rau đi ạ.
Rau đen ơi, có bí đi, có bí đi chị. Ăn cho cô 2 bó, bó hoa với lại 1 bó. Rau đi bác ơi. Rau đen ơi. Ngồi một lúc nữa chắc không hết. Rau đi cô ơi. Rau gì ấy chị? Rau bí tốt nhỉ? Còn mấy mớ đấy. Cho em lấy cả 3 mớ luôn đi nhỉ? Tốt quá nhỉ? À vâng. Nhà em lại không trồng được cái rau bí này nữa. Rồi em xin nhé. Đây đây ạ. Anh Em lấy được. em cứ gửi anh ốm anh nghỉ. Không, anh cũng đang tính là hết tuần mới đi làm, nhưng mà hôm qua thì thấy đồng chí Dương gọi bảo có nhiều hồ sơ phải hoàn thiện, cần anh phải giải quyết, anh đi làm luôn. Lại cảm thấy người đỡ hơn rồi. Mà anh còn ốm này sau không ở nhà nghỉ ngơi, khi nào khỏe thì em đi làm. Thì anh cũng khỏe rồi. Với lại nhiều cuối năm nhiều việc phải, với lại nhiều hồ sơ phải cần hoàn thiện. Với lại chương chữ ký của anh cũng không giải quyết được ấy. Còn Bình Dương thì thấy nó đồng chí bảo là không xuể ấy. Thì là ở nhà anh sốt ruột quá, thì cũng định cơ quan làm, với lại cho nó khuây khỏa lắm.
tinh thần thì thoải mái hơn, ở nhà nhiều thành ốm ra thêm em ạ. Vâng. Thôi, bây giờ em làm việc đi, anh còn phải về trên nhà. Bây giờ đoạn đường từ đây về nhà cũng hơi xa. Thế phải anh đang ở cùng phòng mà sao lại bảo về trên nhà như nào? Thì anh cũng về trên nhà vài hôm để chữa bệnh mà lại muốn xuống cũng lo cho anh nên là bắt anh về. Thế bây giờ có nghĩa là anh về nhà phải ở với cho em học à? Thì anh mới về trên đấy được mấy hôm. Bố anh bảo về trên đấy để tiện cho mẹ chăm sóc từ đấy đi. Vâng. Anh về trên đấy thì có 20 con em bỏng ở đấy cũng thế hơi lo ấy nhỉ? Thì anh cũng nóng lòng xuống với hai mẹ con quê lắm, nhưng mà anh cũng đang đợi để thư chuyện với bố anh. Thế em cứ nghĩ là mọi chuyện đã được anh giải quyết ổn thỏa chứ bố anh vẫn ngăn cấm à? Nói chung là từ trước đến giờ bố anh vẫn phản đối chuyện giữa anh và vợ thôi, nhưng mà thời gian vừa rồi anh cũng tính lên trên nhà để thưa chuyện với bố mẹ luôn, nhưng mà cuối năm bố nhận công trình nên là không có thời gian để hai bố con ngồi tâm sự với nhau ấy. Nếu như thế thì cũng khó cho em vợ mình. Bây giờ mọi chuyện cứ kéo dài thế bố anh thì không đồng ý nữa, không biết là em ấy sẽ có suy nghĩ gì nữa. Đấy là mới là chỗ anh lo nhất. Anh chỉ sợ mọi chuyện càng kéo dài thì cô ấy lại thay đổi ý định nha. Thực ra thì một mình anh làm theo quyết định của anh thì đơn giản thôi, nhưng mà bên phía vọng ấy, cô ấy muốn được sự chấp thuận của bố anh, nên là anh cũng đang tính thuyết phục để bố đồng ý. Thì đến lúc đấy thì cô ấy cũng không từ chối tình cảm của anh nữa. Mà cái vấn đề này thì bố của Vọng đã biết chuyện của anh chưa? Thực ra thì bố cô ấy có về thăm hai mẹ con, nhưng mà đúng lúc anh phải đi làm đi trực ấy, nên là anh với bác ấy cũng chưa được gặp nhau em ạ. Thế em nghĩ là anh nên cho bố anh với bố Vọng nói chuyện trực tiếp với nhau, em nghĩ là vấn đề sẽ được giải quyết này. Chuyện này thì cũng rất khó, bởi vì bố họ cũng đi làm ăn xa đấy, nên bố anh thì cũng đi làm suốt, cũng không hay ở nhà. Bây giờ bên phía vọng thì cô ấy muốn được sự chấp thuận của hai bên gia đình, nên là đến lúc đấy không được đỡ phải ràng buộc về chuyện tình cảm mình ấy, là hai bên gia đình ấy. Đúng rồi. Nói chuyện với nhau sẽ dễ dàng hơn. Nên thì bây giờ thì cả hai bên gia đình đều phải đồng thuận thì nó sau này thì mới hạnh phúc được, chứ bây giờ chỗ Vọng này cũng khó xử. Hôm nọ bố anh cũng phản ảnh đối gay gắt quá, nên anh cũng đề cập với vọng bảo là đi đăng ký kết hôn trước. Thì lúc đấy thì bố anh có phản đối cũng không làm gì được, nhưng mà cô ấy cứ nhất quyết không đồng ý cả. Em ấy nhất quyết thế cũng phải đây. Bây giờ đi đăng ký về rồi bố anh không đồng ý thì làm sao? Bây giờ lại gửi cho em ấy. Thì sau này thì nếu mà cưới nhau rồi cũng phải về sống cùng nhau. Đến lúc đấy làm sao mà ngồi mà nhìn nhau được, mà có thể nói chuyện được, thế rất là khó. Cũng chính vì thế anh mới chấp thuận theo ý kiến của cô ấy, nên là anh vẫn phải về trên nhà để thuyết phục cho bố anh đồng ý, nên anh quay xuống để nói chuyện đến vấn đề kết hôn. Vâng, anh nghĩ thế là đúng. Bây giờ cứ ra thì phải thuyết phục từ từ, chứ một chốc một lát mình quyết định như thế thì cũng không được. Thì hai đứa anh đến tiến tới hôn nhân thì cũng mong được hai bên gia đình chấp thuận, lúc đấy sẽ vui vẻ hơn và hạnh phúc, sau này sẽ hạnh phúc hơn em ạ. Thôi, bây giờ em làm việc. Công nhận là chuyện tình cảm giữa anh Nguyện với Vọng phức tạp thật đấy. Như thế hai người yêu nhau lâu rồi mà vẫn chưa đến với nhau được. Nói chung là cũng khó. Do gia đình một phần, cái này cũng không thể tự quyết được. Biết là yêu nhau thật nhưng mà không có sự đồng ý của bố mẹ thì cũng khó lắm.
vọng nữa, đến đừng ghé xuống nhà vọng rồi. Cả ngày hôm nay mình cũng không được liên lạc với cô ấy rồi. Thôi, mình cũng không yên tâm. Chắc phải rẽ xuống xem hai mẹ con cô ấy thế nào đã. Bác ra đồng làm ruộng, chuyện nông dã. Anh ra trên cơ quan về à? Ừ, anh mới trên cơ quan về nên là tiện ghé đưa vào đây xem em với cô Thóc như thế nào. Mà em đang sáng đấy làm gì đấy? Em đang trộn ít với kia đấy, để em chát cái chỗ đồng màu chỗ tròi kia. Ừ, vào đi. Để anh vào xem em làm thế nào để anh phụ. Vậy em phải làm nữa mà. Em mình cũng được, em chỉ làm một ít qua vì và chỗ tròi kia này. Cái gì đâu, chưa đây. Buổi tối đi ngủ nhớ để ý đóng cổng nhé.
Anh tổng có chắc chắn hay làm sao cần sửa lại không bảo anh. Chắc là Cái giữ an toàn là trên hết rồi. vâng. Trong này mình lại trộn tiếp này. Em trộn cái này em tính kéo đi kéo lại ấy. Nên em lấy xẻ người anh hút một cái. Tối nay chắc bên nó góc không? Rồi mới ốm dậy em hộ em đâu mà. Anh khỏe rồi mà. Anh cũng đi lại với lại đi làm bình thường rồi mà. Mà lúc nào em cũng nghĩ anh ốm yếu như thế á. Anh vừa ốm dậy này, anh cũng ít vận động hơn thôi. Thôi, không sao đâu mà. Với lại có cái gì nặng nhọc đâu. Mà có mỗi một cái bàn xoan này thôi mà em. Vâng. Cái xẻng em để đâu rồi? Để em có để chỗ hai bên để. Để anh đi xem không lấy về trộn. Cái xẻng hôm nọ giải chỗ kia xong chắc là đi giả bát rồi. Giấy tặng cái thuốc cả. Cái khô. Được rồi đấy. Chắc chắn từ góc này lên nó rồi. Vâng. Em vuốt nhé. Đừng múc xem xem. Chắc phải trộn thêm cho em ạ, không đủ đâu. Chỗ này để mỗi một góc. Cái áo ra nóng lắm. Chắc là mỏng này thôi anh nhỉ. Ừ, vắt mỏng đi thôi mà. Thì cũng chỉ đi lại thôi. Phải làm cái nặng lên. Cho xem ruộng là các bác. Dạ vâng. Chắc là đủ cho em cuối này. Và khẩu trang luôn xem không đeo vào. Vì nó múc. Em đảo một lượt nữa ra chỗ em đi nhé. Để nghỉ lấy nước. Chắc phải tưới qua cái đất này một cái, mai nó mới dính được. Cái này có đủ không nghe đổ cát nữa nhỉ? Nếu mà vuốt ra hết tận đây thì chắc không đủ đâu. Thêm một tí nữa. Đổ cát vào nhỉ? Trộn luôn. Chưa kịp xong mấy cái xẻ ngoài giả các bác mất một. Cho những cái bay kia đấy. Không có đổ vào đâu. Đổ vào xong rồi lại lấy kia. Lùi ra đây. Nó lùi ra đây. Nó để đây. Lùi ra đây. Cái sẻ này lấy giả đi. Đi rửa sau. Lại mới đứng cho anh.
Còn nhấc ra chỗ này đi anh. Không cần đâu em ạ, cứ để đây thôi, nếu mình không dùng hết thì nó đỡ trúng mưa ấy, không trúng mưa nó cô đặc rồi. Xếp tầm 3 nắp này rất là đủ rồi. Không biết cái rãnh gì nó cạn rồi nhỉ? Nhưng mình phải đi gắp nước vào chỗ cho bác để nó khô đi ấy, mình mới phát được anh. Cái này chứ. Vào xem. Chỗ này cản qua rồi đấy, em vuốt qua không thấy nhá. Thì nó đông cứng rồi. Em cũng chỉ vuốt được như thế thôi. Vuốt qua ấy mà, mình đi lại đỡ trơn trượt được rồi. Lấy cho anh tí nước thế, trộn một tí cho vào móc đi. May mình còn ghé vào đây, không một mình cô ấy khác làm, còn vất vả thêm nữa cơ. Mà chắc gì giờ này đã xong đấy. Chắc tí trộn một cối nhỏ nhỏ vớt vào chỗ kia em ạ. Để mai mình đi lại đá nó đỡ lăn đấy. Mình ra cái túi kia anh trộn. Anh nhấc về đường này anh. Nhấc ra ngoài để trộn. Rồi em cứ đẩy cái tấm đấy ra. Cứ trộn hết em. Tí nữa mình tôi đi vốt thì tôi đánh cái đấy. Cứ tạm đi. Tôi lấy tầm này, nếu lấy thêm, lấy cái cát này. Cho nó ngấm một tí đấy. Mình vốt được sớm quá lại không hút được. Cho châu láng này vào kia chứ. Cái kia mình vốt cái rãnh cho xong. Mình đảo ở trên kia xong mình vuốt xuống mà. Bây giờ đó lại. Bây giờ mình xúc chỗ khô lên trên kia đảo. Không cần đâu. Vốt một tí mà. Nó dính. Không cần bằng mấy đâu. Chủ yếu là cho cái đá này nó đỡ lăn xuống. Người ta tạo hòa văn luôn. Cho này chắc mai nó mới kết vào được. Ừ.
không có vết sẹo thành ra nó làm hơi khó, lúc nó trả sút nhiều ấy. Ví dụ em xem cái này ra vớt luôn cái để cái chỗ đấy đi, lấy đi xong. có nổi hơi nặng nhé, em hất ra góc này một tí nữa nó lớn đấy, thì em cấm xô luôn. Nước vào xuống thôi. Đi xem nước nguồn ở trên kia. Em xem Thế nào đi. Anh cứ đảo đợi một tí đã để cho nó đi hết ở đây. em chặn ở nguồn trên kia rồi. Chắc lúc nữa nó mới cạn được. Em có mệt lắm không? Thường này. Mai anh còn hết giờ làm anh ghé vào đấy, chứ một mình anh khi nào mới xong cho đấy được. Em lay hoay chắc cũng tối xong. Mà anh thấy trong người thế nào rồi? Rồi làm việc cùng em với lại ở với em thế này cái khỏe người hẳn ra. Mấy ngày không được gặp em thành ra người còn cảm thấy là ốm nặng thêm. Thật à? Được rồi đây mọi người gần thì bữa nó khô có đủ không? em nghĩ chắc là đủ. Nếu mà không đủ thì trộn thêm một tí. Em lăn nó cũng không xuống rồi nước. Lấy cái trắng thôi này, cầm ra trước để anh lấy cái cuốc đấy. Chuyện dễ dập luôn hay cái băm nhưng mà nó khô đó đông không phải Cái khoảng mình nó đánh rồi. Tập thân nhé, cái chân đấy. Mà việc với lợi kia rồi đấy, em xem lên lấy cám chăn luôn đấy. Anh phải về trên nhà rồi. Trong nhà. Anh phải về trên nhà để còn thuê chuyện với bố mẹ nữa. Để ít hôm nữa mới xuống được. Thế mấy hôm nay bố vẫn đi làm vẫn chưa về à anh? Mà hôm qua anh cũng cứ nghĩ là bố về cơ, nhưng mà vẫn chưa thấy về em ạ. Hôm trước cũng thấy lại bảo là bố đang nhận công trình mới nên là chắc gần Tết nên vẫn rút, nên là bố lên trên đấy quản lý luôn. Anh cứ về trên nhà nữa. Mà tối đi ngủ nhớ khóa cổng khóa cửa cẩn thận nhé. Vâng, em biết rồi anh. Để anh về lựa xem thân nói chuyện với bố mẹ rồi có gì em sớm sớm với em. Vâng anh, em cũng biết là anh em mình yêu thương nhau ấy, nhưng mà em cũng muốn là có sự đồng ý của bố cơ, nên là anh cứ lựa nói chuyện với bố thôi ạ. Em cũng không muốn gây khó dễ gì cho anh đâu, nhưng mà thật sự là em cũng muốn bố đồng ý thôi anh ạ. Thì vấn đề đấy thì em không phải lo đâu, anh chắc chắn sẽ thuyết phục từ bố em ạ. Anh phải về trên nhà rồi, không lát nữa trời tối. Thì anh về đi, mặc áo dép vào anh nhé. Anh có chuẩn bị đấy rồi. Mà em đi chăn gì đấy, có kêu lắm đấy.
vào buổi sáng cho vịt với lại anh chăn lợn anh về đấy. Mà 20 con tối đi ngủ nếu có còn một thận nhé. Mình phải giữ an toàn trên hết em ạ. Tôi anh về đấy. Anh đi đường cẩn thận nhé. Ừ, em biết rồi. Thôi không phải tiến anh đâu, vào chăn lợn với vịt.